bánh ít trần của mình đây ngon lắm cả nhà. Bánh bò mặn chứ làm mềm lắm, ở bển nó bán nó cứng đó, nó không có mềm như vậy đâu, còn cái này là mềm, cái bột rất là mềm luôn. Rồi nha, cái này là có kêu bằng ngò tàu á, để vô ăn ngon lắm. Vậy hả? Thôi kệ đi, ý nói như vậy thôi nhưng ý không lấy đâu. Lỡ bộ rồi. Có ngò tàu đó thấy ngon. Cái này nhiều người ta không ăn với cái này đâu, người ta ăn với nước xì dầu. Cái người này quá. Ăn với xì dầu là thịt bào, còn mình ăn theo cái này là ăn bình thường. Ở bển nó làm cứng lắm, không có mềm như vậy đâu, nó có ngon. Con nhỏ này nó bán không ăn mà.